Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Trứng là một món rất dễ ăn và khi kết hợp với rau củ sẽ cho ra một món ngon, bổ dưỡng. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ cách nấu thêm một món trứng ngon với rau củ quả, nhanh gọn lẹ cấp tốc, cho người ăn kiêng, ăn chay không trứng, là món cho người ăn mặn được luôn, là món để nấu cho bữa sáng, trưa, chiều. Bây giờ cô bác, anh chị em và các bạn sẽ cùng Bình Khuyên nấu món ngon này nha. Nhanh cấp tốc, chỉ cần 10 phút. Một món ngon cho gia đình 4 người. Gồm có khoai tây nè, cà rốt, trứng gà, bí ngòi, hành lá. Anh chị em và các bạn có thịt bằm á, mình cho vô cũng được luôn. Nhưng mà hôm nay Bình Khuyên chỉ làm vậy thôi, không có thịt bằm. Ngoài rau củ quả ra thì mình có bột mì, hoặc là tinh bột khoai tây, hoặc là tinh bột bắp. Ba cái này cái nào cũng được. Hôm nay Bình Khuyên sẽ lấy bột mì nha. Và gia vị có muối với lại tiêu, chỉ vậy thôi. Và liều lượng thì Bình Khuyên có ghi bên dưới video trong phần mô tả. Anh chị em và các bạn cũng có thể vừa coi vừa làm giống Bình Khuyên nè. Và nếu thích video của Bình Khuyên thì nhớ đăng ký kênh, nhận thông báo khi Bình Khuyên có video mới, để không bỏ lỡ những video Bình Khuyên chia sẻ, để mình vô xem sớm nhất. Có thể bào bằng cái bằng bào này, hoặc là cái bằng bào này cũng được luôn, miễn sao là mình bào ra sợi là được. Bình Khuyên có cái này bào lẻ đó, và sợi nhỏ nhỏ vậy nè. Cái bào này Bình Khuyên có 17 năm rồi, thành thử ra cái model bây giờ có thể nó sẽ khác. Anh chị em và các bạn có thể mua ở Amazon theo cái link Bình Khuyên để bên dưới video trong phần mô tả. 100g cà rốt, khoai tây, 200g nữa. Và bí ngòi thì mình chỉ bào ở bên ngoài, đừng có lấy cái ruột. Bỏ cái này đi nha. Khoảng 250g. Tổng cộng cái này là 550g. Khoảng 1 muỗng cà phê muối. Rồi tiêu. 2 cái trứng. Nếu mà ăn được cay á, thì cho thêm một chút xíu bột ớt vô cho nó ngon anh chị em và các bạn. Rồi mình đánh lên, trộn đều. Rồi mới cho bột mì. Mình cho khoảng 2 muỗng canh, xong rồi mình trộn. Thường mình khuyên cho khoảng 50g bột. Rồi trộn đều. Rồi bây giờ mình đi cắt hành lá nhỏ nhỏ vậy nè. Rồi cho hết phân luôn. Trộn đều lại một lần nữa. Mình lấy một cái chảo hơi lớn lớn một xíu để chiên cho nhanh. Nếu mà chảo nhỏ thì mình lấy nhiều chảo. Mình khuyên vừa cho một xíu dầu vô đó. Mình cho vô nè. Chảo lớn thì chiên nhanh lắm. Bếp nóng xong cái anh chị em và các bạn tắt cái lửa đi. Rồi mình mới cho vô cho nó đều. Mình tạo hình cho nó vòng tròn. Cho nó một cái lỗ chính giữa để chút mình cho cái trứng vô. Và tùy theo anh chị em và các bạn thích trứng đồng đào hay là trứng chín. Nếu mà trứng đồng đào thì bây giờ mình sẽ làm cho cái này nó chín rồi mình mới cho cái trứng vô. Nhưng mà hôm nay mình khuyên sẽ làm trứng chín luôn nha. Mở lửa lên lại, mình để trung bình. Cho trứng vô chính giữa. Anh chị em và các bạn nhớ là phải làm cho nó lớn lớn ra, không thôi cái trứng nó bị tràn ra, nó xấu nha. Để lửa trung bình, mình cho nước vào trong chính giữa nè, để cho nó có hơi nước thì nó mới chín được. Sau đó đậy nắp lại trong vòng 3-4 phút. Chị em và các bạn chiên cho đến khi nào thấy nó không có còn nước ở bên trong chảo nữa đó. Bếp mình để số 4 và để khoảng 4 phút. Sau khi đủ giờ, mình kiểm tra khi nào mình thấy ở bên đây nè, nó chín
thì lúc đó mình mới lật lại. Và trở lại. Và lúc này mở lửa tăng lên chút xíu. Không đậy nắp, mình chiên cho đến khi hai mặt nâu vàng. Nhanh gọn lẹ, cấp tốc, thơm ngon, bổ dưỡng. Chị em và các bạn thấy ngon chưa? Mỗi người chỉ cần một miếng như vậy với lại một lát bánh mì toast là có được một bữa sáng thơm ngon. Ăn nóng hoặc là ăn nguội đều được. Ăn với lại sốt tương cà hoặc là ketchup hoặc là sốt mayonnaise. Món ăn này bảo đảm là các bạn nhỏ rất thích. Và còn bao nhiêu thì mình sẽ tiếp tục chiên tiếp. Trước khi chiên thì phải lau cái chảo, rồi cho một chút xíu dầu thôi, không cần cho nhiều. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có thêm một món ăn sáng thiệt nhanh, thiệt ngon luôn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Ngon chưa? Ngon bổ rẻ, nhanh cấp tốc, chỉ cần 10 phút. Một món ngon cho gia đình 4 người.